Cậu gọi cái này gọi là kiểm ký à? Số liệu cậu ghi sai bét hết rồi. Không, không thể nào. Em kiểm rất kỹ rồi mà. Không, không thể sai được. Quỳnh, cậu dạy anh của cậu làm việc kiểu gì vậy? Anh Quý, số liệu vật tư anh ghi như nào rồi? Anh hoàn thành ghi xong hết rồi đấy em ạ. Đâu, anh đưa em xem. Để em đối chiếu xem với phần thi công xem nó đã vào khớp nhau không. Quỳnh, sao rồi? Mà anh Quý, chỗ đống cát này anh đã kiểm tra lại toàn bộ hết chưa? Anh kiếm rồi mà, anh còn đi xem lại rồi đấy. Nhưng mà em thấy ở phiếu nhập này có thêm 2 khối nữa để bổ sung mà. Nhưng mà ở trong bảng anh mới cộng thêm 25 khối, còn thiếu 2 khối nữa. Có thể là đang thiếu lúc anh kiểm tra, anh chưa kiểm tra kỹ. Anh đi kiểm tra lại giúp em một lần nữa để cho chắc chắn. Em không tin anh à? Không phải là em không tin anh, nhưng mà ở công trình số liệu thì phải làm đúng, không được sai lệch. Thiếu một số thì cả đội bị ảnh hưởng, còn thiếu vật tư, đội thi công phải dừng việc. Nên em bảo anh kiểm tra lại là để tránh sai sót, chứ không phải nghi ngờ ai. Anh biết, đâu phải anh cũng không hiểu Việt. Em không nói là anh không hiểu, em chỉ bảo anh kiểm tra lại số liệu chung thì nó sẽ tốt hơn. Kiểm chuẩn rồi, không có sai sót gì đâu. Được, nếu anh đã chắc thì mình sẽ mang lên văn phòng để nộp cho anh Thành. Để anh ấy sẽ đối chiếu lại lần cuối. Được. Lên thì lên, anh làm đúng. Làm gì mà phải ngại. Được, vậy mình đi thôi anh. Anh Quý, em nhắc anh không phải là để anh mất mặt. Ngày đầu đi làm, anh cũng có sai sót. Quan trọng là mình phải kiểm tra lại. Em giỏi rồi, cái gì em nói cũng dễ nghe. Anh Quý, anh đang hiểu sai ý của em rồi. Có thể, nhưng anh không muốn. Vừa mới làm, đã bị em kèm từng chút một. Em không muốn kèm anh. Em chỉ muốn anh chu được. Mà muốn chu lại được thì phải chấp nhận có người nhắc mình. Ngay cả em bây giờ cũng bị anh Thành nhắc suốt. Kể cả giỏi đến mấy cũng phải kiểm tra lại. Biết rồi, nếu có sai anh chịu. Ở công trình không phải một người sai là một người chịu. Ở công trình anh phải nhớ được điều này. Đến rồi, mình vào nhanh. Vào đi, anh nói rồi, không có sai sót gì đâu. Vào đi. Anh Thành, Hai cậu có chuyện gì vậy? Lấy ghế ngồi đi. vâng anh. Anh à, nay em lên đây để đưa số liệu báo cáo cho anh em. Được. Hôm nay làm việc thế nào? Có ổn không? Ổn anh ạ, em làm được. Theo kịp thì tốt, nhưng công trường không nhìn bằng miệng. Số liệu mới nói thật, để tôi kiểm tra đó. Phần của Quỳnh không có vấn đề. Cao độ, vật tư dùng trong ca, khối lượng thi công điều khớp. Còn của Quý, Sao vậy anh? Có gì không khớp à? Quý, cậu làm việc kiểu gì vậy? Dạ, sao vậy anh? Số liệu cậu ghi sai bét hết rồi.
cát thì thiếu 2 khối, dầu đổ máy xúc thì thiếu 10 lít. Bê tông khô cũng ghi sai khối lượng. Đây là kiểm vật tư hay ghi cho có? Không thể nào. Em kiểm rất kỹ rồi mà. Không thể sai được. Cậu gọi cái này gọi là kiểm ký à? Chữ ghi thì trồng chữ, sổ ghi thì không sửa lại. Người ta nói bao nhiêu cậu ghi bao nhiêu. Cậu đi công trường hay nghe kể chuyện? Em xin lỗi. Chắc lúc đó em tập trung quá nên em bị rối. Dối thì phải kiểm tra kỹ càng, không chắc thì phải hỏi, không biết thì phải ghi chú. Cậu sợ người khác nghĩ mình chậm nên cậu làm nhanh. Nhưng nhanh kiểu này là phá việc đấy, cậu hiểu không? Ở ngoài kia cả đội đang làm theo đúng số liệu, còn cậu lại ghi thiếu vật tư. Một dòng viết sai không phải là ghi ở trên giấy đâu, nó kéo theo người, kéo theo tiền, kéo theo cả tiến độ. Em biết lỗi rồi anh ạ. Anh cho em một cơ hội để làm lại. Lần sau em sẽ cẩn thận hơn. Tôi đã nói từ đầu rồi, cậu bỏ ngay cái tôi đi. Tôi nói cậu không nghe. Ở đây không ai cần cậu tỏ ra giỏi, chỉ cần cậu đừng làm sai. Em xin lỗi, anh bỏ qua cho em lần này. Em sẽ sửa. Quỳnh, cậu dạy anh của cậu làm việc kiểu gì vậy? Em xin lỗi anh. Sáng nay em đo lại số liệu máy móc nên cũng không kịp theo dõi anh này. Ngày mới làm việc ngày đầu nên cũng chưa quen việc ở công trường. Mấy làm không phải là lý do để đi bừa. Vâng, em hiểu. Lỗi này cũng do em một phần, do em không kiểm tra lại từ đầu. Mà em sẽ hướng dẫn anh ấy lại đối chiếu từng dòng, từng chữ một. Còn phần lỗi mà anh ấy làm sai, ngày mai em sẽ sửa lại ngay. Cậu muốn xin cho anh cậu thì cậu phải chịu trách nhiệm. Ngày mai cậu phải xử lý hết công việc đấy. Nếu không xong anh trai cậu cũng không cần đến làm nữa. Vâng, em sẽ xử lý, anh cứ yên tâm. Quý, tôi nói lần cuối, nếu ngày mai cậu còn làm sai, tôi sẽ không giữ cậu lại. Vâng, em hiểu. Cảm ơn anh đã cho em một cơ hội. Được rồi, hai cậu ra ngoài đi làm nốt công việc đi. Dạ vâng ạ. Anh Quý, anh đừng áp lực nhiều quá. Làm cũng chim là vậy, sai một tí là bị mắng ngay. Trước kia em cũng bị bắn suốt, bị anh Thành mắng cả trước cả đội. Lắm lúc em bực em cũng muốn bỏ về. Nhưng làm quen rồi, em cũng thấy bình thường. Sai thì mình sửa được mình còn cơ hội. Bình thường. Với em là bình thường. Vì em giỏi rồi, nói câu nào cũng nhẹ. Em nói không vì em giỏi, em nói vì em đã trải qua hết rồi. Em không muốn anh một lần bị mắng mà nản. Em hài lòng chưa? Ngày đầu tiên anh đi làm đã bị mắng. Bị mắng đến mức không ngẩng mặt lên được. Trước mặt em, trước mặt Thành, vậy là đúng ý em rồi phải không? Anh Quý, anh đang nói cái gì vậy? Anh nói sai à? Em phát hiện số liệu không khớp. Em bảo anh kiểm tra lại. Anh nói chắc rồi. Em vẫn kéo anh lên gặp Thành. Kết quả thì sao? Còn anh bị mắng, em bên đó xin cho anh để làm người tốt. Anh sai số liệu, em chỉ nhắc nhở thôi, để cho anh đỡ phải bị phạt nặng hơn. Nếu bằng đấy mà không ai phát hiện mà nộp thẳng lên bên trên thì hậu quả sẽ phải lớn hơn nhiều. Em lúc nào cũng lo cho anh. Lúc nào cũng vậy. Nhưng sao anh thấy em lúc nào cũng thể hiện em hơn anh. Anh Quý, sao anh lại nghĩ em như vậy? Em là em trai của anh, sao em phải hơn thua với anh? Vì em đang ở chỗ cao hơn nên em không cần hơn thua.
Người có việc ổn định là em. Người được thành tin tưởng cũng là em. Còn anh vừa bước vào đã thành kẻ vụng về. Em bảo anh đừng áp lực, nhưng chính em mới là làm anh áp lực. Anh Quý, ở công trường em biết em hơn anh vì em làm trước, đấy là sự thật. Nhưng biết hơn không có nghĩa là em muốn đè anh xuống. Em nhắc anh vì em không muốn anh phải bị chửi như hôm nay nữa. Em càng nhắc anh càng thấy mình đứng sau lưng em. Nếu anh cứ nghĩ mọi người nhắc là coi thường thì trên đời này không ai có thể nhắc anh được. Người mới phải học, ai cũng phải từng học thôi. Em cũng học, cả anh Thành nữa. Không ai trưng ra và biết làm công trình luôn đâu anh ạ. Anh muốn tự đứng lên thì em mừng, nhưng tự đứng lên không có nghĩa là vùi hết tay của người khác. Tự trọng là biết mình sai, sai để sửa. Còn cứ ai nhắc mình là nghĩ họ hơn thua với mình, đấy không phải là tự trọng, đấy là tự ái. Em nói hay thật, lúc nào em cũng đúng. Thả nào ai cũng tin em. Em không cần ai tin em hơn anh, em chỉ cần anh không biến mọi chuyện giữa hai anh em mình thành thi đấu. Anh không thi với ai cả. Anh không muốn sống dưới cái bóng của em. Anh Quý, anh Quý, anh Quý. Anh Quý bị sao vậy anh? Anh ấy đi thẳng đến nhà, anh ấy cũng không trả lời. Em vào nhà đi, để anh kể cho em nghe sau. Có chuyện gì ở công trường hả anh? Hôm nay anh Quý đi làm ở công trường, bị anh Thành mắng. Bị chuyện gì thế anh? Anh ấy đo số liệu sai ở công trường. May mà phát hiện trước khi xuống đội thi công, không thì ảnh hưởng đến cả đội công trường. Anh ấy mới là ngày đầu, chắc là còn dối. Anh cũng nghĩ vậy, nên lúc anh Thành mắng, anh cũng xin cho anh Quý cho một cơ hội. Anh cũng nhận phần hướng dẫn lại để ngày mai anh ấy đi làm lại. Vậy sao anh ấy lại giận? Trên đường về, anh cũng an ủi anh Quý. Bảo đi làm công trường, mấy ngày đầu tiên anh cũng bị mắng. Trước kia anh cũng từng bị như vậy, sai thì sửa, rồi sau này quen dần thì mọi việc sẽ ổn. Nhưng mà anh ấy đã hỏi anh, em đã hài lòng chưa? Anh ấy nói vậy thật hả anh? Đúng rồi, anh ấy bảo anh cố tình để đưa anh ấy lên gặp anh Thành, rồi bị anh Thành mắng. Anh ấy nghĩ anh muốn thể hiện mình hơn anh ấy. Có thể là hôm nay anh ấy xấu hổ quá, bị mắng trước mặt em trai, thì ai cũng vậy thôi. Ai cũng thấy khó chịu, anh ấy nói vậy chắc là bị áp lực thôi. Anh cũng muốn nghĩ như vậy, nhưng mà càng ngày anh cảm thấy anh ấy khác dần đi. Không chỉ buồn hay là tự ái, anh ấy lúc nào cũng đặt anh cạnh anh ấy để mà so sánh. Anh nói gì anh ấy cũng nghĩ anh đang dạy anh ấy. Anh có nghĩ là anh Quý đang cố gắng chứng minh quá mức không? Có, nhưng mà anh không hiểu sao anh ấy lại nặng nề đến như vậy. Có mấy năm không gặp thôi mà giữa anh với anh ấy như có một khoảng cách gì đấy mà anh không thể nói ra được. Khoảng cách lâu ngày sẽ không bị mất dần đâu anh.
Có thể là anh ấy từng bị nhiều chuyện, từng bị bỏ lại, rồi về thấy anh có nhà, có gia đình thì anh ấy cảm thấy tủi thân. Tủi thân thì anh hiểu, nhưng mà biến tủi thân để thành ganh đua, việc này anh không hiểu. Vậy giờ anh định làm gì? Anh cũng chưa biết. Nói thẳng lúc này chắc anh ấy cũng không nghe. Anh ấy đang giận. Anh càng nói anh ấy lại nghĩ anh lên mặt. Vậy cứ để anh ấy bình tĩnh đã. Tối nay không gọi anh ấy sang ăn cơm nữa. Để anh ấy nguội lại. Không nói nhiều thì anh ấy đang tự ái. Nói nhiều thì anh ấy không nghe đâu. Em nghĩ như vậy à? Vâng, anh ấy cần được tôn trọng nhưng mà cũng phải giữ giới hạn. Cứ để anh ấy bình tĩnh lại, rồi anh sẽ tìm lúc để hai anh em nói chuyện cho rõ ràng. Không phải là chuyện số liệu ở công trình nữa, mà là chuyện anh ấy đang giấu gì ở trong lòng. Anh nói được thì tốt, nhưng mà anh không phải giữ lòng mình bình tĩnh. Anh biết, anh sẽ để ý, không phải để em khó xử đâu. Em tin anh. Thôi, anh cứ nghỉ ngơi đi. Để em vào nấu cơm cùng anh. Em cứ lo đi. Cậu gọi cái này gọi là kiểm ký à? Số liệu cậu ghi sai bét hết rồi. Không, không thể nào. Em kiểm rất kỹ rồi mà. Quỳnh, cậu dạy anh của cậu làm việc kiểu gì vậy? Đủ rồi, ai cũng nói nhưng mình hiểu hết. Ai cũng nhìn mình như thằng mới làm hỏng việc. Mình sai một lần, trở thành kẻ vô dụng. Quỳnh sai thì người ta bảo nó đã từng trải qua rồi, nó sẽ giỏi hơn. Mình nhìn mắng thì đáng đời, nó đứng ra xin thì thành người tử tế. Hay thật, lúc nào nó cũng thắng, kể cả mình sai. Nó cũng thắng bằng cách làm người tốt. Tắm mà biết chuyện hôm nay, chắc cũng nghĩ mình kém cỏi. Lại thêm một lý do để cô ấy nhìn Quỳnh. Lại thêm một lý do để cô ấy rời xa. Em nói không hơn thua với ai, nhưng em đâu hiểu người thua thiệt thì sống thế nào. Quỳnh có trước mọi thứ, có công việc trước, có lòng tin của mọi người trước, có lòng tin của em trước, nhưng không thể là mãi mãi. Ngày mai mình phải làm thật tốt, không được sai nữa. Không được để Thành mắng, không được để Quỳnh đứng ra xin hộ. Mình phải tự làm, tự sửa, tự chứng minh. Nhà cửa, công việc, tôn trọng, tình yêu, tất cả những thứ đó không phải tự nhiên thuộc về nó. Nếu nó giành được, mình cũng phải giành được. Nếu nó làm tốt, mình càng làm tốt hơn. Thắm, anh không muốn em thương hại. Anh muốn em nhìn thấy anh. Không phải sau lưng Quỳnh, không phải bên cạnh Quỳnh, mà là chính anh. Nhưng cô ấy là vợ Quỳnh. Mình đang nghĩ gì vậy? Đây là sai, sai từ đầu. Sai hay đúng, người ta chỉ nhìn vào người có mọi thứ. Mình đã nhường quá lâu rồi. Ngày mai mình không để ai coi thường mình nữa.
Những gì thuộc về em hôm nay, Quỳnh chưa chắc ngày mai đã thuộc về em.